về Long An quê em ruộng lúa ngàn, bờ tre ru mát thấp thoáng trắng những cánh con. Về phà vô đường mắc 105 ít xuống, máy kéo chạy lên. Từ phà này phà cây lâu dữ vậy. Còn ngồi 105 ít xuống mới chẹt qua. Còn máy kéo lên trước rồi máy cắt xuống, rồi máy kéo nằm trên đầu phà 205 ít. Máy này mình chợ mới rồi, mới ăn ra. Mình đang ở Tân Hưng. Này kinh T3. Cảnh thông quê buổi sáng, sương nó còn, giờ chuyển máy trước nắng là chắc. Sạch đá xuống phà. Kéo là nằm dưới phà luôn, làm sao thường là máy kéo nằm ở trước đầu phà. Hàm to. Chắc là trước rồi. Công còn nặng xuống rồi các bạn thấp xuống, còn phải gần lại xuống máy thành phố to, còn có bên chân các bạn 105 ít. Đưa về sát vô sẽ tụt cầu.
xuống làm nhiều thứ này. Chồng của bu ly cái con lăng. Cá dạ anh đưa lên YouTube với chị. Dạ coi các lúa, cảnh đồng quê các lúa rồi. Ông chạy không sao đi theo kịp ông. Dạ thì bữa nào ông chạy anh quay. Dạ quay lên đăng YouTube cho bạn bè coi. Đi chơi rồi. Cái cộ đây rồi mới cắt đâu. Rồi lát nó quay lại trước hả? Chạy đâu? Hả? Chạy đường lộ hả? Cái bàn này qua hả? Chảo pha gỗ. Chắc quá trời. Giờ bắt đầu lên đường, mới cắt lên đường. Ở trong đó là kêu là cái gì? Gòn gòn gì đó. Nay chắc tập trung vô cái đồng đó. Quẹo không? Hả? Trời ra quá trời. Rồi còn cái kia là cõi cộ không à. Đây à, cộ xuống đây à. Rồi mà cộ đây rồi mới cắt đâu.
Cái giống này cao dữ rồi, nước rồng.